Sau đây xin kính chào tất cả quý vị khán thính giả. Kính thưa quý vị, trong chương trình ngày hôm nay, sau đây muốn giới thiệu đến quý vị hai gương mặt nữ sinh viên rất là ưu tú trong cộng đồng người Mỹ gốc Việt của chúng ta. Đó là hai bạn trẻ Faith và Khuê Đăng. Faith là một thành viên của Tổng hội sinh viên, cô cũng là director của Hoa Hồng. Và Khuê Đăng là Vice President của Tổng hội sinh viên UVSA. Rất là cảm ơn hai con đã nhận lời cho cái buổi nói chuyện ngày hôm nay. Và phải nói một câu là hai con là hai người trẻ nhất mà đã từng làm talk show với chú trong cái studio này. Dạ, cảm ơn chú. Cảm ơn chú. Son muốn nói với quý vị là cái lý do mà Son xưng chú với con với hai bạn trẻ này, tại vì hai bạn này cũng chạc tuổi với con gái lớn của Son Lê thôi. Nhưng mà trước tiên phải bắt đầu từ Faith đi ha. Faith và Khuê nữa, hãy giới thiệu một chút xíu về bản thân mình được không, cho khán giả có thể biết thêm về hai con. Dạ, con xin kính chào quý vị. Con tên là Faith. Tên Việt của con là Trân. Con sinh bên Mỹ ở Garden Grove. Con học tiếng Pháp với lại kinh tế học với lại international studies ở UCI. Còn Khuê thì sao? Dạ, cảm ơn chú. Con xin kính chào quý vị. Con tên là Khuê Đăng á. Con xin nói tiếng Anh. So I am from Rosemead, California, and I'm currently studying public health to be an epidemiologist. Wow, vậy là cả hai con là đều sanh trưởng ở Mỹ hết luôn. Dạ. Cho nên là quý vị, nếu mà trong cái talk show này mà hai người bạn trẻ của chúng ta lâu lâu có nói tiếng Anh, tiếng Việt thì quý vị cũng cáo lỗi nha, tại vì hai bạn là sinh trưởng ở đây. Son cảm thấy là hai bạn nói tiếng Việt như vậy là quá giỏi rồi. Tụi con học tiếng Việt ở đâu vậy? Dạ, con không có đi học tiếng Việt, con nói tiếng Việt ở nhà với mẹ thôi. Nói chuyện với mẹ thôi mà nói giỏi vậy đó. Dạ, cảm ơn chú. Wow. Còn Khuê thì sao, có học tiếng Việt ở đâu không? Dạ không, con chỉ có nói chuyện với lại mẹ ba ở nhà thôi. Nói chuyện với mẹ ba ở nhà thôi. Tụi con có anh chị em ở trong nhà mà nói chuyện tiếng Việt không? Dạ không. I have 4 younger siblings, and unfortunately, they do not speak as well as I do. Oh, that's okay. At least you try. You try. Chú rất là ngạc nhiên và ấn tượng khi mà chú thấy là những người bạn trẻ mà sanh trưởng ở đây mà lại có rất là nhiều những cái sinh hoạt, những cái activity trong cộng đồng người Việt của mình như vậy. Dạ. Mà đặc biệt là Hội sinh viên Việt Nam tại Hoa Kỳ. Thì không biết là ngoài ngôn ngữ ra thì bây giờ muốn nói về những cái vấn đề khác như là âm nhạc và đồ ăn đi. Tụi con có nghe nhạc Việt Nam không? Dạ có. Con thích nghe nhạc sến. Có nghe nhạc sến? Wow. Nhạc sến Việt Nam. Có biết nhạc sến là nhạc gì không? Dạ, country music, Vietnamese country music. Con biết bài nào của nhạc sến không? Có nhiều bài. Thôi. Dạ không, con ngại. Nhưng mà có nhiều bài con thích. Dạ. Chẳng hạn như là cái câu nó là gì, chắc là con không nhớ tên tựa đề đâu đúng không? Ngay cả chú Son nhiều khi cũng không nhớ cái tựa đề của bài hát. Nhưng mà cái khúc nào là con nhớ nhất nè? Con thích cái bài con quên cái tên của cái bài, the title. Con không có nhớ mấy cái title của mấy bài Việt Nam, tại con không có nói tiếng Việt dành lắm. Không, thì mà cái khúc nghe... cái khúc mà con ca đó, con nhớ không? Giống như là anh nghèo không nhận kim cương đồ này. Con suy nghĩ. Con không... Bây giờ chú hỏi con bất ngờ con cũng quên hết rồi. Quên hết rồi, đúng rồi. Thường á khi mà mình hát những cái bài đó, thường là không biết là mấy con như thế nào, nhưng mà khi mà chú lái xe hoặc là chú nhiều khi right in the shower too. Yeah, no, that's me too. Lên mình hát. Còn Khuê thì sao, có biết bài nào tiếng Việt không? Con không quên luôn mà con when I was little I used to listen to Sương Mai. Biết Sương Mai luôn đó. Yeah. Wow. Sương Mai hồi đó là cũng rất là nổi tiếng luôn, những bạn trẻ là hay nghe lắm đó. Yeah. Còn đồ ăn Việt Nam thì sao? Tụi con thích ăn đồ Việt Nam nào nhất? Con thích ăn bún đậu mắm tôm. Really? Tại gia đình của con là người Vác. Thì con lớn lên con I'm like used to it. I know a lot of people are like scared of it. Tại cái mùi mắm thì it's kind of strong. But it's something that I grew up eating and it's something that reminds me of my family and my roots. Khi mà con ăn cái đó trước bạn và những bạn Mỹ đó thì cái phản ứng của họ như thế nào? Bạn con là bạn Việt Nam thôi chứ con không có bạn Mỹ. Thì ai cũng bình thường. Nhưng mà những người bạn khác cùng lứa với con cũng sanh ở đây đúng không? Rồi họ ngửi mùi mắm tôm họ thấy như thế nào? Cũng hơi sợ chút xíu nhưng mà người ta cũng hiểu, tại mấy bạn con là người Việt Nam á thì cũng ok. Thì cũng những hơi it's kind of shocking. But at the same time they're used to it because they've seen their parents eat like the same thing. Wow, really impressive. Chứ không nghĩ là con biết ăn mắm tôm đó, tại con sanh ở đây. Thường là mấy bạn sanh ở đây là sợ mắm tôm. Sợ cái đó lắm. Còn Khuê sao, Khuê có sợ mắm tôm không? Oh no, delicious. Tụi con thử mắm reup chưa?
Dạ, ngon lắm chứ. Có biết mắm ruốc không? Ăn với bún bò Huế đó. Oh yes, yes. Con không có thích cái texture. It doesn't taste good for me. Ok, vậy là không ăn được. Yeah. Còn nước mắm bình thường thì sao? Fish sauce á? Of course, được chứ. Ok. Còn ok fish sauce. Nước tương thì sao? Nước tương xì dầu đó. Ok. Oh yeah. Oh yeah. Wow. I'm very interested in hearing your favorite food. Còn ngoài cái món bún đậu mắm tôm ra thì con thích món gì nữa? Bánh xèo thích không? Bánh xèo hay ngán cho con. Cái gì có mắm tôm là con thích. Cái gì cũng tôm được hết. Dạ. Ok, vậy là mai này mà ai mà có muốn làm bạn trai của Faith mà muốn dắt Faith đi ăn là phải Oh my dắt God. con đến ăn mắm tôm mới được. Bún mắm, nước Ok. lèo, bún lèo cũng ngon. Ok, just Cái món don't đó. kiss each other after that. Oh my god. Quê thì sao? Yeah, bà ngoại với lại ông ngoại của con, they make usually bánh xèo or bánh canh, so that's one of my favorites. But if I'm at home or I go to restaurants, I like eating ốc, like snail. Yeah, some of my Really? favorites. Sanh ở Mỹ mà dám ăn ốc. Wow. Chú Son biết có nhiều người mà qua đây từ nhỏ thôi, nhưng mà khi mà về lại Việt Nam nó cũng rất là sợ mắm tôm, sợ ốc này kia, không dám ăn những cái món đó đâu. Dạ. Nhưng mà hai con là phải nói là rất là cá tính đó. We're cultured. Yeah, rất là giỏi, vẫn mặc dù là Sanh ở đây nhưng mà vẫn còn rất là đam mê về cái âm nhạc cũng như là ẩm thực của Việt Nam. Dạ. Khá khen cho con. Hình như là ngoài tiếng Việt ra là con có biết ngôn ngữ nào nữa không? Faith đi. Ngôn ngữ đấy gì rồi chú? Language. Language. Dạ con cũng nói tiếng Pháp, thì con nói tiếng Anh, tiếng Pháp với lại tiếng Việt. Ok. Dạ. Cái lý do mà chú hỏi là tại vì ở Mỹ đó thường thường là đi học high school hoặc là even middle school, người ta cũng dạy cho mình một cái language khác nữa ngoài tiếng Anh. Dạ. Thì ngoài tiếng Anh ra là con giỏi nhất là tiếng gì? Tiếng Pháp. Tiếng Tiếng Pháp. Pháp thì con viết với lại con đọc được, mà con nói con bị hơi ngại. Nhưng mà... Viết được luôn đó. Dạ được. Giỏi hơn chú Son rồi. Giỏi hơn chú Son rồi. Con có thể nào nói một đoạn tiếng Pháp được không? Dạ được. Bonjour, je m'appelle Fatou. J'ai 21 ans. Je suis née en Californie et j'étudie le français et l'économie. What does that mean? Hello, my name is Fatou. I'm 21 years old. I was born in California. I study economics and French. Impressive. Wow, quý vị cho phép một tràng pháo tay. Trời ơi, nói tiếng Anh được, nói tiếng Việt được, mà nói tiếng Pháp cũng được nữa. Còn Khuê thì sao? Khuê có biết nói tiếng Tây Ban Nha hay tiếng Pháp gì không? Oh no, I'm not as impressive. Okay, So I only it's know okay. English, but I can speak a little bit of maybe Spanish. Spanish? Okay, try it. Mi llamo Khuê. Well, you beat me. You're better than me. I can't even say that word. Không biết nói luôn, Son chỉ biết nói tiếng Việt với tiếng Anh thôi. Ok, rất là thú vị. Nếu mà có thời giờ thêm thì chú Son rất là muốn làm những cái talk show trong tương lai mà nói về những cái sở thích của tụi con. Nhưng mà trong cái talk show ngày hôm nay, chú muốn đề cập đến cái chủ đề chính của ngày hôm nay là VSA UCI, là hội sinh viên, mà cái chương trình mà tụi con đang tham gia, cũng như là Rose Pageant, Beauty Pageant, một cái sự kiện thi hoa hậu sinh viên, hoa hồng đúng không con? Dạ. Đó, thì hôm nay chúng ta sẽ nói về những cái chủ đề đó. Trước tiên thì con có thể nhìn vào camera và nói với khán giả biết là VSA UCI là gì và cái mục đích của VSA UCI không? Dạ. Thì VSA UCI, we are a VSA, so VSA stands for Vietnamese Student Association, and our branch is located at UCI, so the University of California, Irvine. So we are based in Irvine, and we are one of the campuses that are closest to Little Saigon. So we are one of the biggest and most active branches of VSA. So a lot of other schools in SoCal also have, or Southern California also have like their own VSA, but I'm going to focus specifically about the one at UCI because that's where I go to school at. And for VSA UCI, our biggest annual event is Rose Pageant or Hoa Home. And that's, so the main purpose of every VSA, including VSA UCI, is to preserve culture. Ok, để chú Son cố gắng dịch lại nha, nó cũng hơi dài. Đại khái ý của Faith muốn nói đến VSA UCI là giống như là một tổng hội sinh viên người Mỹ gốc Việt mà tại trường UCI, có nghĩa là trường University of California, tại thành phố Irvine, ở trong quận Cam của chúng ta. Đó là cái trường gần nhất ở quận Cam. Thì mục đích của VSA UCI là muốn bảo tồn và duy trì cái văn hóa của người Việt của chúng ta tại Hoa Kỳ. Rồi, mời con tiếp tục. Yeah, won't you? So for VSA UCI specifically, every year we have Rose Pageant or Hoa Hồng. And the purpose or the goal of Hoa Hồng is number one, to preserve culture.
Because Vietnamese American students, we have to balance this kind of bicultural identity of being Vietnamese and American, and so we really want to preserve that Vietnamese identity on foreign land, like in America. So that's something that's very important to us. Another big goal of ours for Rose Pageant is to give back to the Vietnamese American community here in Little Saigon or Orange County in general, and also the Vietnamese community in Vietnam as well. Vậy là một trong những cái mục tiêu của Rose Pageant hoặc là cái sự kiện thi hoa hậu, hoa hồng của Hội sinh viên người Mỹ gốc Việt của chúng ta là muốn bảo tồn văn hóa của người Việt chúng ta tại đây. Mà có những cái sự kiện cuối năm như là Faith vừa mới nói rồi, đó là cuộc thi hoa hậu đúng không? Dạ. Cuộc thi hoa hậu Dạ. sinh viên. Dạ. Đó. Cái đó có phải là muốn tôn vinh cái nét đẹp của người phụ nữ Việt Nam không? So actually this year our theme that I chose was the inner beauty of a Vietnamese woman. So nét đẹp tâm hồn phụ nữ Việt Nam. Nét đẹp tâm hồn phụ nữ Việt Nam. Yeah. Okay. And so that theme it's not just physical beauty. It's something that's more deep than that. And Right. I decided to choose that theme, and I pitched it to my co-director for Rose Pageant, Michelle, because I was really passionate about the beauty of Vietnamese culture. And I feel like that's something that's overlooked, especially in America, because we have this pressure, especially as young college students, to assimilate to American culture. And so that was something that really struck out to me. And so I wanted the theme this year to be that, because I wanted all of our contestants to really self-reflect and think about what is the beauty of Vietnamese culture, and Right. the beauty of being a Vietnamese American woman in in America. Okay. And so that's something that I'm really excited about, and we're really excited for all of the judges and all of the audience to watch all of our contestants display their inner beauty, for them to shine on stage. Ok. Vậy là Faith muốn tôn vinh cái nét đẹp, không những là cái nét đẹp ngoại hình của người phụ nữ Việt Nam, mà là còn cái nét đẹp ở trong tâm hồn, cũng như là nét đẹp về văn hóa của chúng ta tại đây. Vậy thì bây giờ chú muốn hỏi Khuê nè, ngoài những cái sinh hoạt gọi là thi hoa hậu mà do VSA UCI tổ chức ra thì không biết là hội còn có những cái sinh hoạt khác không, chẳng hạn như là sinh hoạt về ngày Tết hay là cái gì không? Yeah, cảm ơn chú. So UVSA, otherwise known as Dong Hoi Sinh Viên, is the big program that UCI VSA as well as many other schools are part of. And we host a lot of different community events such as Tet Festival 2024. This event is usually hosted at OC Fairgrounds in Costa Mesa, and it is going to be held, I believe, February 9th through 11th this year. This event kind of is a gift back to our community to showcase what that festival is really all about. It's actually the biggest festival in the West Coast. Awesome. Vậy là Khuê vừa mới nói là Tổng hội sinh viên không những là tổ chức những cái chương trình thi hoa hậu mang cái tính cách bảo tồn văn hóa Việt Nam, tôn vinh cái nét đẹp phụ nữ Việt Nam cũng như là cái nét đẹp tâm hồn ra, mà còn tổ chức những cái chương trình gọi là Tết đầu năm, Tết Nguyên đán đầu năm ở Costa Mesa đúng không? Costa Mesa. Bây giờ Son mới biết là thì ra là hội sinh viên của Khuê và Faith là tổ chức những cái chương trình đó, tại vì Son đã dắt gia đình đến đó nhiều lần, hầu như năm nào cũng tới cái OC Fair đúng không? Đúng rồi. Yeah, I'm so amazed. Cảm Quá ơn đẹp chú. luôn. Tại sao những bạn trẻ của chúng ta sinh ra ở Mỹ mà có thể có những cái ý tưởng design, những cái làng tre rất là mộc mạc, rồi những cái bàn mà ngồi uống trà, những chiếc xích lô, những cái xe gánh bánh mì, nó đặc trưng cho cái văn hóa Việt Nam mà cái thời mà phải nói là trước khi mà chú Son ra đời nữa. Tụi con lấy cái ý tưởng đó từ đâu mà vì sao mà tụi con có thể làm ra được một cái chương trình mà nó hoành tráng như vậy? Không hiểu hả? Không hiểu chứ hả? It's okay. Yeah. Có nghĩa là where did you get that idea from? So you can form an event like that. How can you decorate, all the things around the hội chợ Tết, that make it so unique and so traditional. Yeah. Yeah, come on, Chu. So the area that he's mentioning is called our cultural village. It is one of our most prized possessions, and it's comprised. It's made entirely out from scratch by volunteers. A lot of our volunteers are going to be high school students, college students, as well as community leaders and different educators. And that specific part is made by Lang Vietnam. I honestly don't know where they get their ideas from because they're so creative in how they do it. But hopefully this year will be even better than last year. Rất là hay. Phải nói là chú rất là muốn khen ngợi hai con cũng như là thành viên trong hội nữa, tại vì đâu phải là hai con không đúng không? Có nhiều người khác nữa. Tụi con rất là giỏi. Tụi con sanh ở đây, lớn lên ở đây mà biết ăn mắm tôm, biết ăn nước mắm,
biết ăn bánh canh rồi này nọ, mà lại biết trang trí cho cái buổi Tết Việt Nam mà những người như là chú John ở đây không có thời gian để mà làm. Cho dù có thời gian cũng không làm hay như các con đâu. Phải nói là một lời khen ngợi. Quý vị có thấy là những người bạn trẻ của chúng ta lớn lên ở Mỹ, sinh trưởng ở Mỹ có tài không à? Rất là tài năng đúng không? Rất là năng động nữa. Vậy thì bây giờ chú muốn hỏi hai con như thế này. Bắt đầu từ Faith đi. Con nói là con muốn bảo tồn cái văn hóa của người Việt chúng ta ở đây. Yeah. Tại sao con lại muốn bảo tồn nó? Cảm ơn chú for your question. So this is something that I'm very passionate about. As I mentioned before, we do, as Vietnamese American students, we have like this kind of pressure to balance a Vietnamese and an American identity. And so that's something that's really complicated, and that's something that we all struggle with. But we all like have like a common ground of preserving culture. Like even though we are more assimilated, we might be a bit more disconnected to the motherland, we still have a love for our culture, a love for the country. Nhưng mặc dù con sinh bên đây bên Mỹ, con vẫn những yêu thương cộng đồng Việt Nam, văn hóa Việt Nam, người Việt Nam, nước Việt Nam. No matter how well I speak English, no matter how bad my Vietnamese is, I still feel like I'm still Vietnamese. Like I'm still con gái Việt Nam at the end of the day. And so I feel like Little Saigon, the community that we have here in Orange County is something that's so special. It's something that's so unique. And we have to preserve our culture for the sake of it, because not every minority has this opportunity to have their own Little Saigon. Like the success of Little Saigon and how well we preserve the culture and how well language is preserved and all the traditions and stuff like that, I feel like that's something that's very, very special, and we should keep we have to keep our culture alive like on foreign land in America. And so even though a lot of us can't even speak Viet, we still feel Viet. Like that's something that still resonates with us, and it's still a really big part of our identity. And so I think all of us have that passion, and we all come together and we have these big like events like that festival or Rose pageant or any other like external events that other schools may hold. At the end of the day, like our main goal is to preserve culture and to not let our history and our stories of Vietnamese refugees or Vietnamese Americans be erased from history. Yeah, cảm ơn chú for the question. So I actually came from a community in Rosemead that was mostly not Vietnamese at all. The people around me were mostly Chinese or of Hispanic descent. So I actually had no clue what my heritage was. So when I came here to school in OC, I realized how big of a culture Little Saigon had. And it's something that only Little Saigon has, as Faith mentioned. This area is very special for the Vietnamese community in the way that they preserve their culture. And so this is a platform that we're able to kind of reach out from to teach not just the youth that live in Orange County or Little Saigon, but outside California as well, NorCal or SoCal, just everywhere, so that this place is somewhere that all people of Vietnamese descent can come back to and kind of rejoice and enjoy the culture. Excellent. Tụi con yêu thích nhất là cái gì về văn hóa Việt Nam? I would say the resilience of Vietnamese people. I think Little Saigon really serves as like living proof of the resilience of Vietnamese people, because it's not easy to build your community from the ground up with nothing. And I feel like a lot of times with assimilation, the process of assimilation really forces other groups of people to forget about their culture, and like their stories and history are often forgotten about. But the Vietnamese culture is so well preserved in Little Saigon, like it's crazy. It's almost as if you are in like Saigon. And so I think that's something that's really special that we have, just like the resilience of Vietnamese people to keep going, to keep building, to keep pushing, to keep preserving what is important to us. That's something that I've noticed with all of my like Vietnamese American friends too. Like all of us are very resilient. If something wrong happens, we just keep pushing, we just keep going. Like our main goal is always to preserve culture, even if we feel like we're disconnected from our culture, we just keep going. Like we always try our best to aim for success. I think the thing I love most about the culture is the impact that family has on us. So I come from a very large family of sevens. So to add on to Faith, resilience is a very big deal in OC, and I think it's something that holds special to the Vietnamese people. I know currently that there are a few, I don't know what you'd call them,
letters of support going out for the OC school districts actually to teach the history of the Vietnamese diaspora in SoCal, because as I mentioned earlier, we are that population that is very special. This history is something that many of us hold close to us, and we don't want to let that just fade away. It's not mentioned in our history books because it's something that really only our elderly and older folk know about. So we want to make sure to always have that piece of history written somewhere so that we can pass on the knowledge from generation to generation. Cảm ơn con. Cái này dài quá, Son có thể là Son không dịch được, có thể Son sẽ cố gắng làm caption cho quý vị, nhưng mà quý vị hãy thông cảm, đây là cái chương trình talk show với những em người Mỹ gốc Việt lớn lên ở đây, cho nên là nếu mà các em bất cứ lúc nào mà các em không thể nào diễn tả được bằng tiếng Việt thì các em có thể diễn tả bằng tiếng Anh cũng được, đúng không quý vị? Nhưng mà một điều mà Son Lê có thể thấy được là hai con rất là thông minh, very intelligent. Okay, you answer my question very well. Chú biết là hai con muốn duy trì và bảo tồn cái văn hóa của người Việt ở đây, thì vì hai con có một cái tình yêu cho người Việt Nam, cho quê hương Việt Nam rất là nhiều. Nhưng mà chú rất là thắc mắc là vì hai con sanh ở đây, khi mà lớn lên như vậy đó, mặc dù là sanh ở đây nhưng mà hai con không phải là blue eyes, không phải là tóc vàng, không phải là người da trắng. Thì có lúc nào, bất cứ lúc nào trong cuộc sống của hai con mà hai con cảm thấy là một cái sự challenge gì đó growing up không? Dạ cảm ơn chú. Con sang ở Garden Grove với lại con ở Little Saigon like my whole life. And so I was always surrounded by beautiful Vietnamese women. So it never really posed a challenge for me. I've always admired the beauty of Vietnamese women, like not only physically, but like the resilience inside and the beauty that they hold inside too. So no, but I am very lucky. I am very lucky to be raised in Little Saigon because not every Vietnamese person has that opportunity. And so I'm really grateful that I was able to grow up in like an area with such empowering Vietnamese women. And so I never really felt out of place. All my friends are Vietnamese. All my classmates are Vietnamese. So I'm very lucky and very fortunate to have that experience. But I do recognize that other Vietnamese people, like other of my Vietnamese friends from LA or from other cities, they struggle with their identity a lot because as I mentioned before, the pressure of assimilating, the pressure of being, white, it's something that a lot of people still struggle with. But personally, for me, no. Okay. For me, it's a little different story because I wasn't surrounded by Little Saigon. I only knew Little Saigon as, oh, that's the place that Bo Ngoại and Ông Ngoại live in. That's it. So as a kid, my mom would feed me a lot of Vietnamese food, like, pig's feet. So I Giò heo hả? Yeah, giò heo. Ăn giò heo được luôn. Yeah, and so I would ask my mom, oh, can I bring this to school for lunch? Because I loved eating it. It was so good. But my mom would be like, no, the kids would laugh at you. I remember one time I brought it and they're like, what's that? I'm like, oh, it's pig's feet. And then they'll laugh at you and say, oh my God, you're eating someone's feet. It's so yucky. So, being surrounded in a culture that didn't really recognize what Vietnamese culture was a little weird. It definitely is a little different, especially when you're surrounded by different cultures. So you kind of assume that culture instead. So like Chinese New Year, for example, I didn't know it as Lunar New Year up until maybe high school. I always thought it was, it's only Chinese New Year. Even if I'm Vietnamese, I celebrate Chinese New Year, not Lunar New Year. So it's kind of a lot of small discrepancies that you don't really notice until you surround yourself with people who are Vietnamese and who are proud of who they are. And, in being surrounded by those people, it reflects off, it bounces off you a little bit. And you slowly realize, this is who I am. And I'm proud to be Vietnamese. Hay quá. Bây giờ để Son tóm tắt lại cái câu trả lời của hai bạn. Faith thì nói là tại vì Faith lớn lên xung quanh cộng đồng toàn là người Việt không, cho nên Faith chưa có bao giờ mà cảm thấy một cái sự thử thách gì hết đối với cái identity của mình lớn lên. Tại vì Faith là được bảo bọc bởi gia đình cũng như là có cái cộng đồng người Việt của mình yêu thương bên cạnh. Nhưng mà Khuê thì có một cái trải nghiệm hơi khác một chút xíu, là Khuê có một lần Khuê ăn giò heo thì nhiều khi bị những người bạn Mỹ đánh giá nhận xét, nhưng mà cũng rất là đáng khen cho con là con biết ăn giò heo, đó là quá hay luôn. So let me ask you a question. Con thì ăn mắm tôm được, còn Khuê thì ăn giò heo được. What was the craziest Vietnamese food that you have ever tried? The
craziest. Crazy là sao Kinh chú? khủng nhất. Kinh khủng nhất. Con không biết con. Hoặc là khó ăn nhất theo con nghĩ. Khó ăn nhất. Uh-huh. The little larvae, like these little maggots, like coconut worms, coconut larvae. Oh. I didn't eat those. I looked at them and I got too scared. Con sợ quá, con không có quen ăn cái đó mà nó nhúc nhích ở trong cái bát nước mắm á, con sợ quá chú con không có dám ăn cái đó. Cái đó là con. Cái con gì ta? Con đó là con gì dừa đúng không? Coconut con dừa larvae. đúng không? Dừa á chú. Con gì Huy biết không Huy? Con đung dừa. Nghe nó con hơi sợ chú. Chú chưa bao giờ ăn á. Chú cũng sợ đúng không con? Còn Khuê thì sao? Yeah, check hột vịt lộn, Vịt lộn. like duck egg or balut. I love it. It's good, but It's good. the fetus itself, the duck, it's a little hard for me to eat. Dám So ăn I cái tóc không? so I'll just close my eyes and eat it. Mới ngon. Yeah. Ăn cái đó là cũng hay lắm rồi. Ok, bây giờ mình move on. Bây giờ chúng ta hãy nói về cái cuộc thi Hoa hậu Hoa hồng hoặc là Rose Pageant. Faith có thể cho quý vị khán thính giả biết là một chút xíu về Rose Pageant bắt nguồn từ đâu và một lần nữa cái lý do mục đích mà tụi con tổ chức cái buổi thi Hoa hậu này không? Dạ, cảm ơn chú. So Hoa hồng or Rose Pageant, it was founded in 2001 at VSA UCI, and our initial goal was to just raise enough money to buy a float or to make a float to be displayed in I think it was like the Pasadena like Rose Parade, yeah. And so it just started out as something small, but over time it's been the 23rd annual Rose Pageant is coming up, so it's been 23 years, and so over the past 20 some years it's grown to be something that's very important to the community of Vietnamese American students. It's a platform that allows young Vietnamese American female students to share their stories, to share their experiences as Vietnamese Americans. And so I'm very excited for this project that's coming up. Our show date is actually on January 13th at Saigon Grand Theater in Fountain Valley. And so the main goals of Rose Pageant is to, one, preserve culture always, and two, to give back to the Vietnamese American community and the Vietnamese community in Vietnam. So our philanthropy project this year that my co-director and I decided to work on is a collaboration with SAT-VN, which stands for Social Assistance Program for Vietnam. And we're planning to collaborate with them in order to help raise money for their mobile care project. So their mobile care project, in short, is a project that aims to provide free quality healthcare for the underprivileged in Vietnam. So it's something that I'm really excited to work on because I believe that healthcare is not a luxury, it's a necessity, it's a human right. And so seeing our fellow Vietnamese people struggle in Vietnam because they don't have the resources to access quality healthcare, we saw a problem and we wanted to find a solution. We're really passionate about this project. And so with Rose Pageant, what we're doing is we will be providing a Rose Pageant scholarship of $500 to help fund students who want to go to Vietnam to take part in this project. And so what this project does is that we provide dental care, eye surgery for those who need it, and I think other miscellaneous medical care, like we also have a bone surgery for those who are disabled or those who have broken bones. So all of those equipments and like all of those like medical necessities are really expensive. And so we've been working really hard for the past 6 months to raise money for this cause. Nãy giờ Faith nói cũng hơi dài, không biết là Son có nhớ nổi hết không nha quý vị. Son sẽ cố gắng. Nói chung là cái cuộc thi Hoa hồng này hội sinh viên tổ chức là nhằm mục đích là tôn vinh cái vẻ đẹp của phụ nữ, cũng như là ngoài cái việc đó ra thì làm rất là nhiều cái công việc thiện nguyện khác, ngay cả giúp đỡ cho đồng bào Việt Nam ở tại Việt Nam, những người mà kém may mắn, những người mà không có đủ cái điều kiện để mà có được cái dịch vụ y tế tốt, như là về khám mắt, ngay cả về làm răng, vân vân, rất là nhiều cái vấn đề. Và tổ chức Hoa hồng này cũng có một cái scholarship $500 dành cho các em nào mà muốn volunteer về Việt Nam, đúng không? Dạ, đúng rồi chú. Like any high school or college students in America who want to go over to Vietnam and volunteer in that medical care project, mobile care project. Got it. The mobile care project, unfortunately, is something that
our volunteers would have to pay 100% by themselves for, because SAPVN does not make any profit out of this project. So the $500 scholarship hopefully will help to fund airplane costs or even hotel costs for the project. Okay. Cái này là mở cửa cho tất cả những em mà đang học trung học cũng như là đang học đại học mà muốn về Việt Nam giúp đỡ những gia đình nghèo, những gia đình mà thiếu điều kiện về y tế. Thì $500 này tuy là nó không lớn nhưng mà nó có thể giúp một phần chi phí cho các em về bên đó để mà làm những cái công việc về y tế, giúp đỡ cho đồng bào của chúng ta về mặt y tế. Rất là cảm ơn hai con. Về cái overview của VSA, UCI hoặc là Rose Pageant ban tổ chức thì Khuê có muốn add on bất cứ cái điều gì không? Yes. So UVSA was founded in 1982, I believe. So it's been a while since the organization has popped up as a whole. And so originally it was for the Vietnamese diaspora as a way to connect with everyone else who had just moved to America. But now, like with UCI VSA, it is a place where we can help to develop the future Vietnamese American leaders. And to add on to that, I believe that the first VSA was founded in Santa Ana College in the 1970s. So UVSA, like the union of all VSAs, was founded in 1982 when there were more branches of VSA opening up in Southern California. But just to mention that VSA has been around for a really long time, since the 1970s, right after the fall of Saigon. And so that's something that's very admirable, I believe, like the resilience of the Vietnamese people to start building their community from the ground up right away, right when they came to California, basically. Right. Chú Sean cũng quen biết được một trong những thành viên mà ngay sau năm 1975 như là Faith nói đó đã từng tham gia vô VA USA. Xin lỗi. VSA. Yes. VA USA là hội bên quân đội khác. Chú có cái cơ duyên gặp được những chú bác này, bây giờ cũng lớn tuổi rồi. Bây giờ nói đến cái công việc thiện nguyện của các con giúp cho những đồng bào mà kém may mắn ở Việt Nam, thì ở đây chú có thấy một cái lá thư. Một cái lá thư Sean muốn chia sẻ với quý vị. Đây là một cái thư cảm ơn của một gia đình ở bên Việt Nam gửi đến cho hội từ thiện SAP, có nghĩa là SAP Việt Nam, dịch ra tiếng Anh là Social Assistance Program, right? Okay. Và hội từ thiện Rose Pageant là tổ chức hoa hồng đó. Đây, cái lá thư này nói là mẹ của bé Văn Hoàng Linh Ân sinh năm 2018. Gia đình chúng tôi gửi lời tri ân sâu sắc tới hội từ thiện SAP VN và hội từ thiện Rose Pageant California. Và đoàn bác sĩ Thiên Đức đã giúp đỡ, hỗ trợ cho con chúng tôi được phẫu thuật. Vợ chồng chúng tôi là những người lao động tự do, thu nhập không đủ chi tiêu trong nhà và môi trường hai con nhỏ bé. Linh Ân, 5 tuổi, phải vào viện tái khám thường xuyên. Bé nhỏ Linh Ngân, 4 tuổi, đang chuẩn bị vào trường học mẫu giáo. Vợ chồng đang ở chung với ông bà nội đã lớn tuổi. Chú út của bé thì đang học trong chủng viện Sài Gòn. Khi bệnh viện báo chi phí mổ lần 3 gần 107 triệu đồng, gia đình không có đủ về điều kiện chữa trị. Bao nhiêu tiền dành dụm đã chi cho hai bé ngày 25 tháng 1 năm 2021 với 2 ngày đại dịch Covid. Gia đình không có việc làm mà tới định kỳ để mổ lần 3 nên gia đình không đủ kinh phí để lo cho bé. Bé Linh Ân nhập viện ngày 26 tháng 7 năm 2023, mổ ngày 14 tháng 8 năm 2023. Hiện tại bé đang còn điều trị tại khoa ngoại 1. Phẫu thuật thành công, sức khỏe bé dần ổn định hơn, nhưng bác sĩ vẫn đang còn theo dõi hàng ngày. Xin chân thành cảm ơn Hội từ thiện SAP VN và Hội từ thiện Rose Pageant Cali và đoàn bác sĩ Thiện Đức đã tài trợ chi phí phẫu thuật tim cho bé. Wow, đây là chắc là mẹ của bé hả con? Dạ. Wow, công việc này rất là có ý nghĩa. Vì đâu mà con lại có cái ý định là con về Việt Nam để mà làm những cái công việc thiện nguyện như thế này, mặc dù là con đâu có liên quan đến người Việt Nam đâu, con sanh ở đây mà, con biết nói tiếng Pháp nữa. Dạ. Thì con tìm thấy cái tình yêu này đối với người Việt Nam là từ đâu? Dạ, cảm ơn chú. Like as I said before, mặc dù con sang bên Mỹ, mặc dù con không biết nói tiếng Việt rành nói lắm. Được mà. Không rành thôi nhưng mà nói đủ xài rồi đó. Dạ, cảm ơn chú. Despite anything, like I'm still Vietnamese. It doesn't matter how Americanized I am or how far away I live from Vietnam. It's still always going to be a part of me, like no matter what. And so I believe that being a Vietnamese American, being born here, means I'm extremely privileged to have access to basic resources such as clean water, education,
transport technology and like basic healthcare. And I recognize that not everybody has that, especially those in Vietnam. And so why not give back if I have the capacity to, right? So the letter that you just read, Ituda was from our philanthropy project for 2023, and we decided to do, we sponsored heart surgeries for children in need. So she was one of our, I guess not one of our clients, but like one of the children that we did sponsor. And so healthcare is something that's really important to us. For Rose Pageant, we specifically focus on education because we are students, and healthcare. Those are the two big things for our philanthropy projects. And so again, as I said before, this year for 2024, we will be focusing on medical care again, free healthcare. And I don't know, I guess I just resonate with my Vietnamese identity because like I was born and raised in Little Saigon. Like I've always been surrounded by Vietnamese culture, and I have to pay homage to where that culture came from Vietnam. So I think I just like have like this innate passion, this innate like love for Vietnamese culture and our country and our traditions, no matter if I am more Europeanized or like Americanized. Rất là hay. Không biết là con đã về Việt Nam lần nào chưa, và lần đầu tiên con về là lúc nào? Con không có nhớ lần đầu tiên con về. Gần nhất đi, gần đây nhất là lúc nào? Nhất là con đi năm này, con đi tháng 9. Tháng 8 con quên rồi. Nhưng mà con nhớ con hồi bé khoảng 5-6 tuổi con có qua bên Việt Nam, qua bên Hà Nội. Gia đình của con they're from Hà Nội. But now they live in Paris. But during the war and like before that they did live in Hanoi. So that's why like I said that I like to eat bún đậu mắm tôm because my family's from like the north, from Hanoi. So I don't remember much as a child when I was around like 5 or 6. But the most recent time I went this year, it was really fun. I was kind of scared that I would be disconnected from other Vietnamese people, given that I don't speak Vietnamese like the best. I can get by, but like I don't speak it the best. And I was scared that there was going to be a culture difference. Like I was really worried about feeling like a stranger in my own home country. But the opposite happened. Like I felt so welcomed by Vietnamese people. Everyone was super nice. Họ có biết là con ở nước ngoài về không? Biết chứ, biết là con là Việt kiều mà chứ. It's so obvious. It's so obvious. Con là cái makeup của con, tóc của con, cái quần áo của con là biết là con là người Mỹ. But I was still accepted as like con gái Việt Nam over there. And I think that's something that's really touching. Con ở đâu, Sài Gòn hay là ra Hà Nội? Con đi chơi du lịch, con khắp nơi luôn. Con đi nhiều lắm, con ở bên Sài Gòn the nhiều. longest. Con cũng đi Đà Lạt, Đà Nẵng, Khuê. Con đi nhiều lắm chứ. Đi cũng vui, đi du lịch vui lắm. But everywhere that I went, I always felt welcomed. I always felt accepted by like Vietnamese people. And I think that just strengthened my love and my passion for the Vietnamese culture because it's such a welcoming, a friendly, a beautiful country. And like I'm so lucky to have like Little Saigon here as like my support system because it's something that's a really big part of my identity. And another thing that I really liked about Vietnam was like how lively people were. Like even like at night, tối đêm người ta cũng đi ra ngoài phố chơi, đi uống cà phê, uống trà, ăn chè, ăn bánh tráng trộn, like ăn hột vịt lộn, stuff like that. Like I thought it was really cool that like, dạ có con có ăn. And it was just like, oh, like this is my people, this is my homeland. Like that was the feeling that I had. But I did see a lot of people struggle. A lot of people who were homeless, a lot of people who were disabled, a lot of people who suffered the consequences of Agent Orange, things like that, that like kept me grounded. It made me realize why I'm so involved in VSA UCI and Rose Pageant. Like those are the people that I'm working towards. Those are the people that I want to give back to. Because at the end of the day, even if I don't know them personally, they are still my fellow Vietnamese people. Like, and if I'm in a position, a privileged position where I can give back to them, I want to do that for them. I want to like do good for them. Con có một cái câu chuyện nào thú vị xảy ra ở Việt Nam mà con muốn kể không? Anything interesting? Any interesting story? Not in Vietnam, but I remember here I used to work as a waitress and a lot like on Bolsa, so everyone is Vietnamese. And so I remember having a conversation with an older Vietnamese man, and back này he said, con sinh bên Mỹ hay là sinh bên Việt Nam vậy? Con trả lời con nói, con sinh bên Mỹ, con sinh ở Garden Grove back. Back cãi lại, you know, he said,
con sang bên Hà Nội mà giọng con như vậy, con là người Việt Nam, con đâu phải người Mỹ đâu, con sang bên Hà Nội phải không? Đấy, dạ không, con sang bên Mỹ, con sang ở đây. And we just kept arguing back and forth, and I thought it was so funny, and I thought it was so endearing that even though I feel a bit disconnected from Vietnam, there were people who believed that I was born in Vietnam and that I was from Hanoi. I thought that was really cute. But in Vietnam, I don't really have anything crazy. It was just really fun to reconnect with my roots. Okay. Nếu mà con nói tiếng Pháp thì người ta lại tưởng là con là bên Pháp chứ không phải là ở đây. Còn Khuê thì sao? Khuê có bao giờ có cơ hội về Việt Nam chưa? Yes, when I was younger, like maybe 10. So that's when it was a little easier to go back. Now my family's very on and off about going. For my family, it's a lot of pain going back home just because of everything that happened with the war. So they fear going back just because of all of the trauma and memories were coming back. However, hopefully within the next 2 years, I plan to go back. My parents are from Saigon, so hopefully we'll be able to go there again. Okay, great. Son rất là ngưỡng mộ hai bạn. Hai bạn là sanh ở đây, không có biết gì về Việt Nam cả, nhưng mà hai bạn có một cái trái tim rất là lớn, lại biết quan tâm đến đồng bào người Việt Nam, đặc biệt là những người mà trong cái hoàn cảnh rất là khó khăn, những người mà cần cái sự giúp đỡ về mặt y tế, cũng là nhiều vấn đề khác ở trong xã hội. I don't know what to say. I'm really impressed. I'm really impressed by what you guys doing. Vậy thì cộng đồng người Mỹ gốc Việt thì sao? Ở đây thì sao? Tụi con có những cái sinh hoạt gì để mà hỗ trợ, cũng như là có cái gì liên quan đến cộng đồng ở đây không? Yeah, we actually do. So, specifically with UVSA, we have schools that are considered constituents under our union. So every single school most schools in SoCal have their own VSA organizations, in which they do a lot of different events, such as Vietnamese cultural shows, where they perform and dance to traditional music, as well as folklore that is passed down from generation to generation. And UVSA itself hosts, as I mentioned earlier, that festival. And we do something else called Project Lead, which is two separate camps, one for high schoolers and one for college students, where we teach the youth kind of just leadership skills and, how to be better individuals and more connected to your culture as you progress through life. Rất là hay. Bây giờ chú muốn quay lại cái vấn đề mà con đang giúp đỡ người bên Việt Nam đó. Vậy thì là những người sanh sau đẻ muộn, những bạn trẻ bên này mà về đó giúp, thì con có gặp những cái khó khăn gì không? Những cái challenge, thách thức gì không? Personally, for me, I've never participated in the mobile care project, so I can't really answer that question. I can only answer that through, I guess, my experiences of seeing people suffer when I was there on vacation. But I do have some fellow Rose sisters who did participate in the mobile care project last year, and I think they had a really good experience, just being able to open up their hearts and to help people in need, and to just be really grateful for our lives here in America, be grateful that our parents or our grandparents immigrated here for us to have a better life. And I think it's really great that we have this innate passion and this gratefulness to give back. We don't take everything. We give back, even if we don't know these children or these elderly people personally. It's still in our hearts to help fellow Vietnamese people. But not only do we contribute to the Vietnamese community in Vietnam, but as Khuê mentioned earlier, we do also have other activities, other projects that contribute to the Vietnamese American community here. And I know that specifically for Rose Pageant, we had a mental health project to help Vietnamese Americans who are struggling with their mental health. And we created a safe space for them to, a safe space, kind of like an outlet for them to express what they're struggling with. So yeah, we do a lot of things. We try our best to give back as much as we can. Okay, that's great. Chú rất là khâm phục cái công việc của tụi con. Cho nên là ngày hôm nay chú muốn đóng góp một phần nhỏ thôi cho cái chương trình Beauty Pageant của tụi con, Rose Pageant. Đây là một cái tấm check nhỏ mà tất cả khán giả của chú, khán giả của Sunlay TV, Tiếng Nói Tự Do mua quà cũng như là ủng hộ cho chương trình. Thì bây giờ chú sẽ trích ra một phần nhỏ thôi, $500 để mà tặng cho tụi con, ok? Cảm ơn chú chúc nhiều. Cho cái sự kiện Rose Pageant của tụi con được gặp nhiều may mắn nha. Dạ, cảm ơn chú. Okay. Thank you. Oh my gosh. This is really useful for us because we are a non-profit organization and a non-profit event.
And so we rely on all of our sponsors and ticket sales in order to like break even or even to host the annual event every year. And so like any donation is greatly accepted, and we are really grateful that we have so much support in our community in order to have this event every year. And we want to continue this for as long as we can. So we really appreciate any donations, and any support is like greatly appreciated. So cảm ơn chú nhiều. Không có gì con, tại vì chú biết là tụi con là sinh viên thôi, chưa có ra đời đi làm full time, cho nên là chắc là điều kiện kinh tế nó cũng khó khăn. Vì lý do đó cho nên là chú cũng đã kêu gọi được 2 nhà tài trợ của Sunny TV là Teletron của anh Uy Nguyễn và Team Đỗ Nha Khoa của anh Team Đỗ. Mỗi người cũng tài trợ cho chương trình $500. Cảm ơn chú. That helps us a lot. Thank you. I'm glad. Okay. Vậy thì bây giờ mà nếu như mà quý vị nào mà đang xem chương trình này mà có nhà ý muốn hỗ trợ cho các em thì quý vị hãy tìm cái thông tin ở trên màn hình. Quý vị có thể gửi chi phiếu về cho Lauren Lê, VSA UCI. Đó là email trên màn hình cũng như là địa chỉ. Quý vị có thể gửi chi phiếu vào hoặc là gọi phone. Cách hay nhất là gửi chi phiếu vào, ghi là VA USA để mà ủng hộ yểm trợ cho các em, kính thưa quý vị. Tại vì những công việc của các em rất là ý nghĩa, theo John thì rất là nhiều ý nghĩa và nó có tính cách xây dựng cộng đồng. Cho nên là đây là cái việc làm mà chúng ta rất là nên làm yểm trợ cho các em. Các em cũng là sinh viên thôi, chưa có đi làm như là John nói. Cho nên là rất cần cái sự quan tâm và ủng hộ của tất cả quý vị gần xa trên khắp nước Mỹ nha. Bây giờ người nước ngoài mà bên Pháp muốn giúp được không con? We haven't gotten that big yet, so that will be tentative. If anyone overseas wants to support us, we'll gladly accept it and we will work something out. Okay. Khán giả của chúng ta là everywhere, global luôn đó. Oh wow, Yeah, okay. Canada, Úc cũng có, châu Âu cũng có. Yeah. So if any international people want to help us, just let us know and we'll work something out. But we'll take anything that we can get because we are a student run, we're a non-profit, and we do put a lot of like, it's a labor of love. All of our programs, all of our activities, such as Project Lead, Debt Festival, Rose Pageant, they're all labors of love. We put so much effort, so much time, and so much energy into these projects that financial support would be really appreciated. Everything we do goes back to our community. So any money that is provided to us always ends up going back to our community, whether that means scholarships for people to go to mobile care for SATVN or just scholarships for school or our community. It all goes back. Rất là hay, cho nên là rất cần cái sự quan tâm và ủng hộ của tất cả quý vị nhé. Nếu như mà không có các em sinh viên ở đây thì Son nghĩ là chúng ta sẽ không có những cái hội chợ Tết mà được tổ chức rất là đẹp, rất là sôi động cho cộng đồng của chúng ta có thể đến đó để mà tham quan, thăm viếng, chụp ảnh cũng như là quay phim, thưởng thức những cái chương trình như có cả nhạc đó đúng không các con? Dạ có. Yeah. Dạ có. Faith có bao giờ lên hát chưa? Dạ không. Nhưng mà actually cô Minh Tuyết, ca sĩ Minh Tuyết, she sang for us this year. Yeah. Really fun. Ca sĩ hát là có miễn phí không? Lên hát ủng hộ cho các con. Usually, so we have another department that takes care of entertainment. This year will be a little harder because everyone's back in Vietnam to celebrate that. So hopefully, if you want to sing for us, please let us know. Con có nghe đến ca sĩ Mỹ Linh chưa? Có thể mời ca sĩ Mỹ Linh. Dạ có. Lưu Mỹ Linh is actually my mom. Lưu Mỹ Linh là mẹ con. Vậy đó hả? I'm gonna ask her to sing for us for the Debt Festival. Chị biết mà. Bây giờ phải bật mí với quý vị luôn. Faith đã từng đoạt giải Hoa hậu năm ngoái đúng không? Dạ có. Rose Pageant đó, con nhìn vào camera cho quý vị có thể thấy được gương mặt của con. Tụi con có cái dự tính gì trong tương lai không? Tại vì một ngày nào đó mình cũng phải graduate university rồi mình phải đi làm rồi cái công việc này là ai sẽ take over? Hoặc là cái mục tiêu trong tương lai của tụi con là gì? Chú nói cái chữ đó tiếng Anh được không? Your future goals. Oh, future goals. Yeah, cảm ơn chú. So with my future goals specifically, I do plan on going into public health or epidemiology, and hopefully that means I will be able to travel globally and just see and witness the disparities in healthcare that we are experiencing, whether it be in America, in a different state, or even in Vietnam. So my goal in terms of working is to be able to work out those disparities and provide support, whether it be through government or just local support. To answer your other question about what do we do after we graduate, who else is going to bear our responsibilities basically. So all of these activities
it's almost like we like pass it down to like younger classes. And so it's like with Project Lead, it's separated into two camps, high school and college students. And so when high school students come to like our UVSA or VSA events, like we hope to inspire them, and like it works. We have a really good like participation, I guess, rate, I would say, where a lot of young like high school students, they end up joining VSA when they are admitted into their respective colleges. If I can add on, our UVSA directors are actually two young ladies who have been in the that community since they were in high school, maybe 2016, 2015, up until now, 2023. So our community is very big and it welcomes everyone to stay and continue just doing work for their community and giving back to the people who help raise them. Vậy thì bây giờ khán giả mà muốn mua vé vào coi cái chương trình thi hoa hậu này á, thì mua ở đâu vậy con? Yeah, so quý vị, everybody, you can buy your tickets in the link in the description. It should be titled tinyurl.com/rosepageant2024. So it is a Google form because we don't have an official website. We are student run. So we use Google Forms, and all you need to do is fill out the information asked, such as your email, and just to Venmo as $12 because that is the price for the tickets. And so that's all you need to do for the Google Forms, I believe. And then once you submit it, we will give you an assigned seating. So again, our program, does take place on January 13th, 2024 at Saigon Grand Theater in Fountain Valley. Lát nữa Son sẽ, tại cái link nó cũng hơi dài, Son sẽ để cái link đó ở dưới phần description cũng như là cái phần comment. Thì quý vị muốn mua vé ủng hộ cho các em, bao nhiêu tiền con? 12 đồng chú. $12 cho một vé nha quý vị. Đến để mà xem cái chương trình biểu diễn hoa hồng này của các em, tôn vinh cái vẻ đẹp của người phụ nữ Việt Nam, cũng như là cái nét đẹp về tâm hồn và cái nét đẹp về văn hóa Việt Nam. Và Son đã nhận lời là một trong những giám khảo của chương trình này. Cho nên là Son không biết là Son biết chấm cái gì không, nhưng mà Son sẽ cố gắng hết sức. I hope that you make the right decision to invite me as one of the judges. Yeah, of course, you're one of our judges. We'll see. If anyone wants to come out and watch Chu Sean be a judge, you're welcome to. Please buy a ticket. Chú có được quyền hỏi câu hỏi riêng của chú không, hay là con đưa câu hỏi cho chú hỏi? Câu hỏi cho những người contestants á. Oh, we have our own. Oh, vậy hả? Chú không có come up question được. They're gonna get too nervous, chú. They're gonna get so scared of you. Cái gì đâu mà scare. Rồi, Son sẽ để cái link đó ở dưới phần bình luận cũng như là cái phần mô tả ở trong chương trình. Nếu mà quý vị có thắc mắc gì, đặc biệt là những quý vị lớn tuổi không biết là điền cái đơn đó như thế nào để mà mua vé, thì có thể gọi đến số phone trực tiếp cho Son 714-703-6348, 714-703-6348. Thì Son Lê có thể hướng dẫn cho quý vị biết cách mua vé như thế nào. Còn nếu quý vị muốn tài trợ cho các em, bao nhiêu cũng được cho các em, để mà các em tiếp tục có những cái kinh phí để mà hoạt động cái công việc của mình, những công việc thiện nguyện mang cái rất là nhiều ý nghĩa, kính thưa quý vị. Thì quý vị có thể nhìn cái thông tin ở trên màn hình. Huy có thể đưa lại cái thông tin đó không ạ? Lauren Lê. Quý vị có thể gửi chi phiếu về cho Lauren Lê với địa chỉ ở trên màn hình cũng như là cái email ở trên đó. Số phone cũng ở trên đó luôn nếu mà quý vị có thắc mắc gì. Xin quý vị thông cảm, những em này là học sinh viên trường đại học, cho nên là thời gian cũng rất là bận, đi học rồi còn đi làm part time nữa, cho nên là nhiều khi quý vị gọi vào có thể là các em không bắt máy. Cách hay nhất là quý vị có thể gửi check hoặc là money order về cho Lauren Lê VSA UCI để mà giúp cho các em một tay trong cái công việc đầy ý nghĩa này của chúng ta. Ok. Bây giờ trước khi mà rời khỏi chương trình này, kết thúc chương trình đó, thì hai con có một lời gì muốn chia sẻ không? Một thông điệp gì hay là bất cứ cái gì các con muốn nói cho quý vị khán thính giả khắp nơi trên thế giới nghe được không? Dạ, cảm ơn chú. So a big reason why Khuê and I decided to go on Chu Sean's show is because we really wanted to promote UVSA and VSA in general. I feel as if only college students really know about us, but I want like the older Vietnamese generation to also understand that even though we are just a little bit more disconnected, we still are very committed to our Vietnamese community, and we still want to give back to all of you, whether you're a first generation or second generation Vietnamese American. We want to
it's almost as if we want to kind of close the generational gap. Like we want to come to like a mutual understanding that yes, we come from different histories, different backgrounds, but at the end of the day, we are still all Vietnamese people. And I think that's something that's really special that we hold, especially in Orange County, since we do have Little Saigon. And so I kind of wanted to get the word out that UVSA and VSA, we've existed for a really long time, and our goal is to always preserve culture, to always to give back, and to always to support one another, no matter if it's in America or in Vietnam. And if there's a message that I can give out, it is something that Rose Pageant actually kind of lives by, which is one more rose. The one more rose phrase is the idea that one little action, one little dollar, or one little act of kindness towards something else can really make a big difference. Rất là hay. Kính thưa quý vị, một lần nữa Son Lê kêu gọi cái sự ủng hộ cũng như là yểm trợ của tất cả quý vị. Hãy giúp cho các em nhỏ của chúng ta, những tương lai, những cái hạt giống của tương lai cộng đồng của chúng ta có thể làm được những cái công việc mà họ yêu thích, cũng như là phát triển những cái mục tiêu của tương lai. Cảm ơn hai con rất là nhiều nha. Hôm nay là chú biết là hai con rất là cố gắng nói tiếng Việt rồi, nhưng mà nhiều khi mình muốn diễn tả cái ý của mình phải nói cái language nào mà mình comfortable nhất, đúng không? Cho nên là chú hiểu là khán giả cũng sẽ hiểu, nhưng mà có một phần nhỏ họ không hiểu thì chắc cũng không sao. Nhưng mà cái ý chính là các con diễn tả được cái ý nghĩa của cái buổi nói chuyện ngày hôm nay, cũng như là cái ý nghĩa của công việc mà các con đang làm. Muốn duy trì cái văn hóa của người Việt Nam, cũng như là đem lại cái sự giúp đỡ cho những người Việt Nam mà đang cần cái sự giúp đỡ. Dạ đúng rồi. Yeah. Cảm ơn các con. Cảm ơn chú. And also, Khuê and I have a gift for you. Oh, really? So, because it's Christmas, we got you a Christmas cake, a log cake. It's a log cake. Bánh chú. Chú đang diet mà con. Không cần diet đâu chú. It's Noel, it's okay, it's Christmas. Ăn cái này có mập không? Dạ không. Chú ăn hết luôn đi. Không có sao đâu. Ăn hết luôn hả? Dạ. Ok, lát nữa xong cái show này thì chú sẽ ăn. Ok, cảm ơn hai con rất là nhiều nha. Chúc cho hai con được nhiều thành công nhé. Dạ, cảm ơn chú nhiều. Rồi, xin chào tất cả quý vị và các bạn. Hẹn gặp lại trong những chương trình lần tới. Bye bye. Dạ, cảm ơn. Cảm ơn quý vị đã theo dõi video ngày hôm nay. Nếu quý vị thích chương trình này, xin hãy bấm nút like, subscribe hoặc là follow. Và đừng quên bấm nút chuông để có thông báo mỗi khi Son Lê ra video mới. Và đừng quên hãy xem những video khác của Son Lê TV nhé. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Kính mời quý cô chú anh chị vào trang nhà www.sonleyshow.com hoặc gọi điện thoại vào để mua sắm cho các mặt hàng rất tốt cho sức khỏe như là hắc sâm giúp tăng cường hệ miễn dịch, chống vi khuẩn và nâng cao sức đề kháng cho cơ thể. Hắc sâm giúp điều hòa huyết áp, giúp máu huyết lưu thông, ngăn ngừa đột quỵ, tăng khả năng tập trung của trí não, chống mệt mỏi lao lực, giảm căng thẳng thần kinh, hỗ trợ điều trị bệnh mất ngủ, giảm lượng cholesterol, hỗ trợ điều trị bệnh tiểu đường, giảm lượng đường trong máu, ngăn ngừa tăng cân và giảm mỡ thừa trong cơ thể, giúp giải độc gan, phục hồi chức năng gan, phòng ngừa các bệnh về gan như viêm gan, gan nhiễm mỡ, xơ gan, hỗ trợ hạn chế sự phát triển của tế bào ung thư. Hắc sâm giúp làm chậm quá trình lão hóa, thải độc, giảm nếp nhăn, tăng sự đàn hồi và săn chắc cho da, kéo dài tuổi thọ. Sản phẩm này đã sẵn sàng được gửi đi ngay hôm nay. Ngoài hắc sâm ra, chúng tôi còn có hồng sâm và MSM. MSM làm giảm đau nhức, viêm xương khớp, thoái hóa khớp, giảm nguy cơ mắc bệnh loãng xương, giúp xương chắc khỏe, cứng cáp, làm sản sinh nhiều tế bào tạo xương và hạn chế các tế bào hủy xương, ngăn chặn việc bị giòn xương và yếu xương, giảm đau mỏi lưng, khớp gối, bả vai, tăng cường sức khỏe và đồ đàn hồi cho sụn, khớp xương, chống oxy hóa, làm giảm quá trình thái hóa, bào mòn, hư hại sụn khớp, thúc đẩy xương khớp phục hồi nhanh sau chấn thương, làm cho cơ bắp trở nên dẻo dai và các cơ bắp được trơn tru, mềm mại hơn. Sản phẩm này sẽ được ship đi vào đầu tháng 12 năm 2023. Hai sản phẩm này hiện đang có chương trình khuyến mãi mua 5 tặng 1 và rất thích hợp làm quà cho mùa lễ Tết sắp tới. Ngoài ra, free shipping trên toàn nước Mỹ với tất cả order từ $399 trở lên. Quý vị hãy order online at www.sonleyshow.com hoặc gọi vào số điện thoại 714 703 6348 714 703 6348. Cảm ơn quý vị rất nhiều đã yểm trợ cho Son Lê TV.
Merry Christmas and Happy New Year! Giáng sinh là mùa lễ mua sắm tặng quà cho nhau. Không gì thiết thực hơn là những chiếc gối êm ái đang buy one get one free. Rồi sale bớt đến 500 đô cho các bộ nệm cứng chống đau lưng. 100% cao su thiên nhiên, có finance không tiền lời, có shipping nệm cao su đi các tiểu bang. Kính chúc quý khách mùa Giáng sinh an lành và năm mới hạnh phúc. Happy too easy 714 897 6100 hay 714 487 7889. Xin kính chào quý vị, xin mời quý vị tới tổ hợp nha khoa Thiên Đỗ. Tổ hợp Thiên Đỗ nha khoa với phòng lab tại chỗ rộng trên 4.000 square feet, được trang bị máy móc hiện đại tối tân nhất để đáp ứng nhu cầu làm răng nhanh nhất. Đặc biệt, đúc răng sứ kiên cương cứng nhất, chất lượng và bền nhất với một đội ngũ bác sĩ dày dặn kinh nghiệm trong quân đội Hoa Kỳ và những trường tối ưu. Những gì tối tân nhất trong quân đội Hoa Kỳ mà chúng tôi được học hỏi, chúng tôi sẽ mang ra để cống hiến đến quý vị. Vì sức khỏe và nụ cười của mỗi khách hàng luôn là mục tiêu, là sứ mệnh mà tổ hợp Thiên Đỗ nha khoa hướng đến. Nếu quý vị muốn một nụ cười tươi, đều đặn và tự tin, hãy đến với Thiên Đỗ nha khoa ngay hôm nay. Happy Holiday! Kính mời quý đồng hương đến Teletron, tha hồ lựa chọn những sản phẩm tiện nghi và sức khỏe tốt nhất để làm quà tặng thiết thực trong mùa Giáng sinh năm nay. Nồi cơm điện hiệu Tiger làm tại Nhật chỉ 88 đồng. Cao ly hoàng đế đơn một hộp 30 gói giá 500 đồng, sale 300 đồng, mua 1 tặng 1. Mặt nạ trị liệu và dưỡng da cao cấp Cell Return Platinum MD Made in Korea do tài tử Nam Hàn Lee Min Ho giới thiệu, giá 2.800, sale 2.350 đồng, tặng 2 hộp cao ly hoàng đế đơn trị giá 600 đồng. Ghế massage Sinca JP 1100 Made in Japan 5 năm warranty giá 10.000 đồng, sale 7.999 đồng, trả góp 4 năm không tiền lời. Nệm cứng chống đau lưng Amante 100% Made in Italy 20 năm warranty giá 7.000, sale 4.499 đồng, chỉ 94 đồng một tháng, tặng một hộp cao ly hoàng đế đơn. Máy lọc nước điện giải K8 Kenshin Made in Japan tặng 2 hộp cao ly hoàng đế đơn trị giá 600 đồng. Thảm đa nhiệt Seratonic Made in Korea giá 1.000, sale 699 đồng. Giường trị liệu massage nhiệt Sarachem Master V6 Made in Korea giá 8.000 đồng, sale 5.999 đồng, trả góp không tiền lời, tặng quà đặc biệt. Xin mời ghé thăm các tiệm Teletron địa phương hoặc gọi 877 892 6999. Trang nhà teletronusa.com.